Thanh Thảo xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con Đã Lớn Khôn. Thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với hai cô gái rất dễ thương và đáng yêu. Nhưng trước khi chúng ta đến với hành trình này thì Thảo sẽ giới thiệu những vị khách mời đang có mặt tại phim trường. Lần đầu tiên xuất hiện ở chương trình Con Đã Lớn Khôn. Ngày hôm nay thì cô sẽ đến chia sẻ với tư cách là một người mẹ. Mẹ của cô nàng Tiểu Panda rất dễ thương và đáng yêu, đó chính là Hoa hậu Hương Giang. Nhân vật thứ hai đương nhiên là quen thuộc với quý vị khán giả và hành trình Con Đã Lớn Khôn rồi ạ. Đó chính là thạc sĩ Tô Nhi A, hiện đang công tác tại trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương thành phố Hồ Chí Minh. Và bây giờ sẽ là hai cô nàng đáng yêu của tập phim hôm nay. Xin mời quý vị khán giả bắt đầu theo dõi. Tạm biệt các bạn nhỏ ở thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta hãy cùng đến với Củ Chi để gặp gỡ hai chị em họ Như Ý và Gia Linh và đồng hành cùng hai cô bé này trong chuyến đi đầu đời giúp đỡ mẹ. Bé Lê Như Ý năm nay được 4 tuổi 9 tháng. Đây là một cô bé khá bạo dạn và năng động khi luôn biết phụ giúp mẹ làm các công việc vặt trong nhà. Nhà Như Ý có nuôi rất nhiều heo nên cô bé thường giúp mẹ cho heo ăn và tắm cho heo mỗi ngày. Ở gần nhà bé Như Ý là nhà của cô em họ Gia Linh. Hai chị em bằng tuổi nhau nên đi học cùng nhau và chơi với nhau rất thân. Bé Lê Gia Linh vừa tròn 4 tuổi. Trái với cô chị họ Như Ý thì Gia Linh lại là cô nàng rất tiểu thư và hay nhõng nhẽo mỗi khi hai chị em chơi chung với nhau. Ngày hôm nay, mẹ của Như Ý có hẹn với bà nội là mang một chú heo con sang cho bà nội nuôi giùm. Thế nhưng giờ mẹ lại bận trông em và nấu ăn, nên giờ việc mang chú heo sang nhà bà nội được giao lại cho hai chị em. Bây giờ chị hay để ý dắt em Linh về nhà nội, đem một con heo rồi đưa cho bà nội. Kêu bà nội là nuôi con heo giùm mẹ, mẹ ở nhà cho heo ăn. Xong rồi con nói với nội là cho con bạc hà về cho mẹ. Xin bạc hà nhà bà nội xong rồi đi qua nhà bà cố xin bưởi lên này cho mẹ nha. Nhớ chưa? Em nhớ rồi. Ở đây mày dắt con heo cho hạt vàng đi nha. Đường từ nhà đến nhà bà nội và bà cố dài khoảng 600 mét và cũng là nhà của cô em Gia Linh vì nhà bé Gia Linh sống chung với bà nội. Thường ngày Như Ý vẫn thường đi sang bà chơi nên việc nhớ đường đi không có gì là khó với hai chị em cả. Thế nhưng hôm nay phải dắt theo chú heo con đi nữa thì liệu mọi chuyện có đơn giản không đây? Cái người bạn heo dễ thương đó đồng hành cùng với hai cô bé này thì có ổn không? Thấy là không ổn, tại vì bạn heo một không hiểu tiếng người, hai cái lộ trình thì nó có quá nhiều thứ, trong khi chuồng heo thì nó 4 bức tường. Bản thân con heo cũng sẽ được tác động bởi rất nhiều sinh vật, quang cảnh. Không, nó thú vị cái là đây cũng là hành trình lần đầu tiên của bạn heo khi mà đi bộ cùng với các bạn nhỏ. Cho nên là dễ thì chưa hẳn đâu. Em nghĩ là cái quãng đường chỉ có 600 mét thì nó cũng không phải là dài. Nhưng mà Thảo chỉ thấy khó một cái là như thế này. Việc các bé trong chương trình dắt một chú chó con là đã thấy vất vả rồi. Mặc dù là những chú chó có vẻ ngoan hơn và lắng nghe lời. Rồi đôi khi nếu mà em cháu mà hư quá thì các nàng có thể bế lên. Nhưng mà cái bạn này là cũng xấp xỉ mấy em á, làm sao mà mấy em bế được. Rồi. Thế thì bây giờ để xem là hành trình của ba người bạn đặc biệt này sẽ như thế nào. Chúng ta bắt đầu theo dõi ạ. Hào hứng lên đường là thế mà chỉ ra tới ngoài cửa thì đã gặp một chướng ngại vật. Nó cắn đấy nó. Thôi em sợ nó cắn. Tưởng mọi chuyện đã êm xuôi thì nào ngờ những vị khách không mời này vẫn cứ... Đi đây. Mạnh lên. Rồi bạn heo cũng sợ kìa. Bà heo cũng không muốn đi. Mà mấy bạn chó này cũng ngộ, cứ đi theo người ta vậy là Tại sao? vì dẫn theo bạn heo cũng ngộ quá đi. Hình như đây là cái trải nghiệm mới với tất cả các Mọi chuyện đang suôn sẻ khi mà chú heo đã chịu nghe lời hai chị em thì đột nhiên lại xuất hiện. Nội. Ủa con là cháu của ai chứ giờ thấy bên Dạ cháu Đạt.
Dắt cho bà gì? Bà Thủy. Bây giờ chú chở con heo này xuống cho bà con ha. Bây giờ cho chú chở con heo này đi xuống nhà cho bà cho. Con dắt đi mệt. Chịu không? Vừa thoát khỏi sự mời mọc của chú người lạ thì giờ lại đến bé heo này. Một chú người lạ đề nghị thì là không. À, thì ra bé heo này đòi uống nước. Hy vọng là sau khi uống no nê nước thì bé heo này sẽ chịu đứng dậy đi. Nè bà cho mượn này con bỏ ha. Heo từ trong đây con Tiên đi chút đem gỗ về tả cho bà. Bỏ vô ơi. Nói cho tự bỏ, có ai bỏ đâu bỏ. À, ý là bà cho một cái rổ để bế bằng heo vào. Nước chịu vô. Cái rổ đó chưa chắc đã hiệu nghiệm với bạn heo. Cái phụ em mua. Đi. Đi. Đi chị Hương. Đi chị Hương. Bất lực vì sự cứng đầu của bé heo này, cô em Gia Linh vậy đã... đó rồi sao? Rồi Gia Linh khóc rồi. Thảo đã có cảm giác là Gia Linh rất là sợ, Căng thẳng. con rất là căng thẳng khi mà lần đầu tiên đi một mình. Rồi ra ngoài đường thì lại gặp chó cứ đi theo như thế. Thêm nữa là lại gặp một cái chú người lạ. Nàng có vẻ là hơi nhút nhát một tí. Hai bạn đều rất là đồng tình trong việc là phản đối chú người lạ, là không để chú đưa đi. Đúng rồi đó, Em đó nghĩ là các một bé cái cũng cách được gia khai đình thác tốt đó chứ. đã được gia đình dạy rất là kỹ. Cái hành trình này đến lúc này thì chúng ta thấy là bạn Gia Linh phụ thuộc khá nhiều vào Như Ý. Có thể hiểu đầu tiên đó là bởi vì đi từ nhà Như Ý, nhiệm vụ là mẹ Như Ý giao. Thêm một cái nữa là cái con heo này hình như nó là con vật quen thuộc với Như Ý hơn là Gia Linh. Nhưng bây giờ thì một bên là cô em đang khóc, một bên là nàng cũng chưa có đủ can đảm để bế con heo vào. Thì theo Giang, các bạn sẽ quyết định sao? Nếu Giang là Như Ý, Giang sẽ làm như thế nào? Em nghĩ là bé Như Ý sẽ cố gắng để nhấc được con heo vào trong cái rổ để mang đi. Tại vì bây giờ con heo đâu có chịu đi nữa đâu. Kéo bên nó cũng chùn chân lại nữa. Nhiệm vụ của Như Ý là bây giờ sẽ phải dỗ cô em và xử Dắt lý về bạn heo. chú heo này. Chúng ta xem Như Ý có làm được hay không nhé. Có lẽ những giọt nước mắt đã giúp cô bé lấy lại bình tĩnh. Và thế là... Vô. Ai? Nó vô kìa. Heo không chịu đi. Cầm cho em ơi. Đúng rồi. Nhưng mà sao thấy không có. Giờ thì mọi khó khăn đã hết khi mà bé heo đã được nằm nghỉ ngơi trong chiếc rổ này. Đi. Có vẻ đi được cũng êm đẹp đúng không chị? Mẹ Như Ý rất là bình tĩnh. Con nhà nội rồi. Vui vẻ cũng chỉ được trong chốc lát thì giờ cả cô chị Như Ý cũng không giữ được bình tĩnh nữa rồi. Thôi con ơi. Sao Như Ý có khóc không? Chưa nhưng mà dễ ảnh hưởng lắm nè. Ủa, hai người khóc luôn à? Trời ơi, hai bé thật là Ở vui kìa bạn rồi. heo cũng khóc nữa kìa. Thảo rất là thắc mắc ở cái điểm này. Đầu tiên chúng ta cảm nhận là Như Ý là cô bé bình tĩnh hơn Gia Linh. Nhưng cái việc mà con khóc xong rồi con ráo hoảnh nước mắt rồi con gị con heo ra cũng là do Gia Linh làm. Cái thứ hai, vừa khóc vừa mếu vừa nhờ bà cũng là Gia Linh. Nhưng mà tại sao không phải là Như Ý, trong khi Như Ý là đứa bình tĩnh hơn và không có khóc? Thực ra đơn giản thôi, bởi vì ở cái độ tuổi này nè, cái việc mà các con thể hiện cảm xúc của mình á, nó như một cái đường thẳng, và cái việc mà kiềm chế hoặc là quản lý cảm xúc nó chưa ở một cái mức độ để ở đó. Như người lớn mình là sợ hay không sợ thì đều phải có một cái hình ảnh bên ngoài nó khá là chỉnh chu. Đối với Gia Linh thực sự là Gia Linh bối rối, bởi vì cái con heo này nó vốn dĩ là một đối tượng mới. Như Ý thì không, heo ăn mỗi ngày, thấy heo tắm vân vân. Nhưng mà để đi tìm giải pháp thì rõ ràng Gia Linh thể hiện một điều rằng là cái khả năng hoạt bát và
cố gắng tìm được những cái cách giải quyết những vấn đề khó khăn mình gặp nó rất là nhanh. Thêm một cái nữa cô Nha cũng muốn minh oan cho Như Ý thôi. Đối với Như Ý, việc mà heo chạy tới chạy lui, heo bất hợp tác hình như nó bình thường, bởi vì con thấy cái điều đó nó nhiều rồi. Nhưng mà với Gia Linh hình như tất cả những biểu hiện đó của con heo là nó bất ổn hết á, cho nên là cần phải ra tay liền, mà ra tay không được thì con khóc vậy thôi. Có nghĩa là cũng là một vấn đề nhưng mà hai bạn nhìn ở hai góc độ khác nhau. Do trải nghiệm. Gia Linh nhìn có vẻ là trầm trọng quá cho nên bắt buộc phải giải quyết, còn Như Ý thấy ủa có gì đâu khóc. Đó giờ heo nó làm vậy mà. Đúng không? Rồi thế thì chúng ta xem là hai cái dòng suy nghĩ này có thành công trong nhiệm vụ này hay không. Khóc thì khóc thế thôi, nhưng cô em Linh vẫn rất can đảm. Lại một lần nữa, khó khăn lại kéo đến. Ủa, hai đứa con chưa dắt vô heo vô tới nhà bà hả? Dạ. Ở đây đưa đây cho chú chở vô trong bà cho. Thôi. Để chú chở cho. Thôi. Vừa mới đi giao hàng xong rồi, giờ chú đem heo vô cho bà ha. Dạ ơi. Chịu không? Tôi đi chở này cho bà. Ngay nhà chỉ hai con đi. Bà nào? Bà nghe nói nó. Chú đâu biết bà đó đâu, thôi giờ chú mang con heo đi vô cho nhà bà nội đi ha. Bà nội con là bà chầu đúng không? Dạ. Đi đây chú mang heo. Thôi, được rồi. Thôi đừng giải thích nhiều nữa được rồi. Hiện tại bây giờ thì Như Ý cũng khóc rồi đó. Chú bắt cho chú mang vô cho để con heo nó chết kìa, đó thấy không? Con thấy không? Bây giờ nó đi không được rồi kìa. Dạ. Ha. Ở đây chú bắt đi vô cho bà nội chứ cho ha. Giờ hai đứa con đi vô sao ha? Vậy giờ chú bỏ. Vậy là sau một hồi thuyết phục thì các cô bé của chúng ta cũng đã đồng ý. Dạ con đi bộ vô. Rồi con đi vô đây, giờ chú chạy vô cho. Đi vô. Ơi, con, giờ con mang heo đi chú tìm. Ủa rồi đâu rồi, cả rổ lẫn heo. Ý là con đã đồng ý cho chú chở đi rồi đó. Ở đâu thì con mang về? Ở đây. Ở đâu? Ủa ở đây luôn hả? Dạ. Thôi giờ gì con mang vô cho bà đi nha. Dạ. Vậy là mọi rắc rối đã hết khi về đến nhà bà. Giờ thì lấy rau bạc hà cho mẹ thôi nào. Con cho nội con heo. Con cho nội con heo hả? Có cho về cho nội nuôi phải không? Dạ nội cảm ơn hai đứa nha. Chào bà. Nha. Trên đường đi con thấy hai đứa dắt heo đi, nên là con nói là để con nhờ con mang heo lại cho bà, nhưng mà hai bé sợ nên không dám. Cảm ơn con nha. Nội cắt bạc hà cho hai đứa nha. Thôi chị Nga tự đem về nha. Con đi con đưa chị Hát về. Con sợ quá. Cái gì vậy giờ một nỗi sợ mới nữa. Một lần nữa khó khăn lại kéo đến khi mà giờ hai chị em đã lại. Trời ơi, sao bây giờ nó Như Ý rồi. Con bắt trời con đi. Bộ người ta mới thấy con, phải không? Người ta thấy hai đứa giỏi nè. Đi xin bưởi về cho mẹ nè, xin bà về nội, xin bạc hà về cho mẹ nè. Không mẹ nào. Tôi đi nơi nhà không rồi. Đi trả này cho bà xong mình đi về. Thì nãy con mượn con trả chứ nội đâu biết nhà ai đâu nội trả. Hay con chỉ nội. Con chỉ nội. Châu, có nào bà hai thì muốn nói chuyện bà đầu kia kìa. Bà lên xe con chở bà Lan tí vì bà đang cần gặp bà con đang nói chuyện cấp. Con chở bà tí rồi bà quay lại nhá. Bà lên đây, bà lên xe con đi. Đây. Đứa đây nội đi qua nè, cô chở nội đi lại đây cái nội quay. Ở đây chung nhà cho bà. Con đây với em lên đây, con đây với em lên. Đây, thôi vô nha, con vô cái nội đi, cái nội quay về nha. Ngồi đây uống nước nè. Nín nè, em nói chị. Trời ơi lắm mà cho Như Ý. Cuối cùng thì sau một hồi bà nội giải thích và sự động viên của cô thì các cô bé của chúng ta cũng đã bình tâm trở lại. Thực sự các con có một cái sự đấu tranh quá lớn với chính cái cảm xúc của mình trong cái hành trình này. Chị nói tôi rồi. Chị chọn hồng. Chị chọn hồng. Em cũng chọn màu hồng. Hết đừng nha cái chị chọn màu hồng, chị chọn màu hồng, chị chọn màu hồng. Chị hai chọn màu hồng thôi. Con chọn màu cam nè. Hai mình chọn xanh biển.
Rồi cuối cùng có đi xin bưởi không hay ngồi đây chọn màu luôn? Chị hai trong mua này, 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 chị hai bên mình. Đó, nên chọn màu. Ngồi chờ mãi mà bà vẫn chưa về nên hai cô bé đã quyết định. Hết kiên nhẫn chưa? Kiểu như ngồi chơi một hồi thì nó cũng quên đi, át đi cái nỗi sợ kia. Cho nên là con quyết định là con đi. Cái nàng Gia Linh này. Không, bây giờ con gặp bất cứ cái khó khăn gì thì con cũng vỡ hòa hết á. Đó, trong khi Như Ý thì thấy ủa chuyện này đâu có gì đâu. Nhưng mà méo rồi kìa. Cái bậc Hà nó còn cao hơn cả hai bạn nữa. Sau một hồi khóc lóc thì các cô bé đã gặp một chú tốt bụng. Có bà cố ở nhà. Sao kỳ vậy? Giờ Tuấn trở về chị Nga bỏ đồ xuống xong rồi đến nhà bà kia trả cái giỏ cho bà kia. Nãy giờ là cứ canh cái vụ trả giỏ thôi đó. Cái chỗ nhà của con Hai Tiếng gặp tôi nói chuyện một chút ăn cái vườn su nè, lẹ đi. Nãy giờ con đi đâu chú chở đi nè. Ông chở con xuống nhà hết hai. Rồi giờ cố đi. Người quen ở vùng quê của các bé. Đâu có gì đâu. Động viên đi xuống nhà bà cố nè. Về rồi dẫn về đi. Ở đây không giờ đây cái kêu con Hai chở về nha. Thế nhưng các cô nàng vẫn không quên việc là phải... Đúng rồi, tôi trả cái giỏ cho một con nha. Kêu chú quay phim trả cái giỏ em con. Đó, con ở đâu à? Dạ, con ơi, đang có hái bưởi. Giờ con hái được không? Con ở tới nào lại hái ha? Đây là đây, hái đi rồi bà con dẫn về. Đây. Nè, con hái trái nào? Hái gì ăn ha? Hái 2 trái nha. Canh chua. Đó canh chua. Hái bưởi gì đâu canh chua. Cha món này cũng khó đó con. Món này mới. Bà cố cũng rất là tâm lý khi cho con có một cái thú chơi vui khác để con quên đi cái chuyện khóc lóc. Con thích trái nào? Đây đó phải không? Rồi cố lên nha. Dịnh ghế cho con lên. Cố leo mà. Hai đứa dịnh ghế. Cố con cầm cái cây cố ơi. Thương cố dễ sợ vậy đó. Dịnh nha. Được một tay. Rồi đưa cây cố móc một cái nữa. Thôi được rồi, một trái thôi. Tối nay ở nhà có món mới, bưởi nấu canh chua. Thôi được rồi bà cô. Vậy dành trái không? 2 trái đi. Cô cho con cái bịch. Cho con cái bịch phải không? Đừng chi đó. Đừng cái đó phải không? Đây, cô vô con lấy. Chứ bà nội con không có nhà phải không? Dạ không, bà nội con không có. Bà nội con không có đi đâu quá. Con Đi đâu không biết phải không? Qua mét bà cố đó, bà nội con đi đâu á, con không biết luôn á. Một cái bịch thôi. Bà cố không ai chạy con về. Ủa, trời con về. Bà cố bây giờ không có ai chở con về hết á. Đất ruột luôn. Không có ai chở về. Hai chị em đi về được không? Không biết nè. Hả? Về được rồi bố đưa con xuống mấy ngày rồi. Con cầm cái này con ơi, cầm xuống cho mẹ con nấu canh chua. Vì mẹ con nấu canh chua phải không? Đó, khiên nắm tiền khiên đỡ đây. Con tiền với con. Làm khó cố vậy con. Con ham. Giờ thì mọi nhiệm vụ đã xong xuôi, nhưng các cô nàng của chúng ta lại bắt đầu nhõng nhẽo bà cố. Cái nào em thấy là hai bếp. Đây con. Ôi, để ngồi ông hai chơi, ông hai chở con. Không có ai chở con hả? Con đi đại, đây con đi thẳng lên đó cái tán nhà luôn ha. Nè, nó. Rồi còn cố kêu, con đứng đây cô kêu bà nội nha. Đó, rồi đây cái bà cố điện bà nội. Alo.
Có điện bà nội nha. Alo. Thế bây giờ các bạn có buông tay được bạn Cố hay không? Hay là bắt buộc bà Cố vẫn phải tiếp tục dẫn con về nhà? Em nghĩ là bà Cố sẽ không đi được đâu ạ. Thật ra thì là hiện tại bây giờ Gia Linh cũng có vẻ vững tin hơn một tí xíu. Nhưng mà Như Ý thì chưa có dứt khoát. Bây giờ cái hình ảnh này thì không biết cắt ra cái chỗ nào để mà cho bà Cố đi vô nhà rồi hai đứa con đi về tiếp. Cho nên là chắc là tiếp tục khóc, Cố thì tiếp tục dỗ dành để Thảo nghĩ là đi Cố về. cũng sẽ có cách để động viên các con quay về. Đi một đoạn nữa thôi là sẽ tới nhà. Chúng ta theo dõi tiếp xem như thế nào ạ. Cuối cùng thì sau một hồi bà Cố nội động viên, các cô bé của chúng ta đã quyết định lên đường. Chỉ cần có nơi nương tựa. Đúng rồi, cái kiểu là như thế. Giờ thì cô em nhõng nhẽo này lại là chỗ dựa tinh thần của cô chị mít ướt. Đừng có hóc kìa, người ta đã nói rồi. Chị hai. Nín đi chị hai, trời ơi thương quá con. Bà có khiến gì đâu, bà cầm bà rờ cái tay bà vô cái rổ không à. Bà dịnh vậy nè, dịnh cho có vậy đó. Đây dẫn con gì này nọ. Đó, Gia Linh là cứ gặp ai là nhờ người đó. Có điện thoại, không có ai dẫn con về. Bà ngồi này cái con vòng lên ngồi đó con về nha. Ai đi con. Bà hay đi với con hả? Anh Tuấn dẫn em đi với anh Tuấn. Biết số điện thoại mẹ. Con không biết con không có điện thoại. Bây giờ con biết đường về không? Con biết đường về mà con không có ai dẫn con về. Không biết đường, không có ai dẫn con. Ai đi con. Bà hay đi với con hả? Bây giờ bà hai đi không? Anh Tuấn dẫn em. Một lần nữa với chiều khóc lóc ầm ĩ, các cô nàng của chúng ta đã tìm được người trợ giúp. Hai chị em đi. Đường về không? Đây. Rồi, đây nè. Em biết có ông không kìa. Đó tự nhiên nín vậy đó. Có nghĩa là miễn sao có thêm một người nữa để giảm tải cái nỗi sợ đó. Anh đợi em nha. Rồi, bà đi theo bà dỗ người ta Linh nín đi nha. Thấy của mà màu đen đen á. Thấy chưa? Bà chào bà. Trả gỗ cho bà. À trả cái rổ. Bà. Con với anh đi về. Có lẽ như lần này, chiều khóc lóc đã không làm mềm lòng ông anh tốt bụng này. Anh cũng phải dứt khoát thôi. Bây giờ là các bé Cố chạy cho nhanh để nhanh về nhà. Khóc lóc là vậy, nhưng giờ hai cô nàng vẫn tiếp tục lên đường. Đi trong lời kìa chị hai. Nên chạy đi. Chạy đi cho nhanh về. Má cửa. Má cửa. Mẹ má cửa cho con nè. Bà má cửa cho con. Mẹ. Sao khóc dữ vậy? Con như Linh khóc dữ vậy? Sao con với em Linh khóc dữ vậy? Nói nghe coi. Thôi, kể cho nghe nè. Em Linh đâu có khóc đâu. Bà nội bỏ con ở nhà. Giờ thì mọi khó khăn đã hết khi trở về nhà với mẹ. Có lẽ đây là chuyến đi đầu đời không bao giờ quên của hai cô nàng trong thời thơ ấu khi lần đầu tiên giúp đỡ mẹ. Con về. Vâng, thưa quý vị khán giả, một hành trình phải nói là vô cùng nhiều nước mắt ngay từ những bước chân đầu tiên cho đến những bước chân cuối cùng. Nhưng mà theo Giang, nếu như mà cho các bé đặt để vào một cái trường hợp bất ngờ như thế này thì liệu những giọt nước mắt này có giúp gì cho con không? Em nghĩ nó hữu ích tại vì nó giải tỏa giúp cho con và làm cho bé cảm thấy dễ chịu hơn. Thực ra với hành trình này thì cô Gia lại mong quý vị phụ huynh cảm nhận đó là có thể con sẽ khóc rất là dữ dội và con sẽ khước từ, nhưng không phải vì hình ảnh đó của con mà chúng ta hạn chế bớt cơ hội trải nghiệm. Có điều rằng những giọt nước mắt này là một cái điều chỉ báo để chúng ta thấy rằng chúng ta cần trò chuyện nhiều hơn cho con. Thưa quý vị khán giả, qua mỗi một cuộc hành trình Con Đã Lớn Khôn thì chúng ta cũng thấy đâu đó những giá trị trong việc nuôi dạy con trẻ và những cái kinh nghiệm rất là quý báu mà chỉ riêng ở hành trình này chúng ta mới có thể tìm thấy.
Một lần nữa xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị dành cho chương trình Con Đã Lớn Khôn. Chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào lúc 18 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.